Ô, vẫn còn. Ôi, vẫn bẹp. Có người lên cứu người đi. Chưa vẫn thấy một ông lái xe ngóc kìa. Tránh. Vẫn còn ông lái xe khả năng sống đấy. Lái xe thấy ngóc đầu mà. Ôi tay cái nhợt chết rồi. Một sống. Ông lái xe sống rồi. Mang tháo móc cẩu ra để nhấc cái ấy lên. Tháo móc cẩu ra đi. Này, lấy cái gầu múc tì xuống rồi cẩu anh móc lên ấy. Để cắt vải nhá. Để cắt sát đây vậy. Cái gầu tì xuống mình
con dầu ra nó mới đỡ tí vitamin chứ. Dầu ra nó phải nhiều. Tay nhợt hết rồi. Kia mọi người, nhưng mà đúng ra vào kia phải sống đi.